Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Mở đầu trailer tập 227 là hình ảnh đại sư cùng Quan Long Nguyên Soái đang điều binh áp sát thành Gia Lăng Quan. Thành Lâm quân đoàn mặc dù mất đi đoàn trưởng cùng phó đoàn trưởng, nhưng lúc này bọn họ cũng thể hiện ra thực lực tinh nhuệ của Võ Hồn Đế Quốc. Hơn vạn quân sư từ giữa chiến trường xẹt qua, tiến thẳng đến đại quân của Thiên Đấu Đế Quốc. Vì để cho công kích càng thêm hữu hiệu, khiến cho quân sư có thể phát huy ra toàn bộ thực lực của mình, đội hình công kích của Thành Long quân đoàn triển khai rất rộng. Cũng chính vì vậy, sau khi đại sư ra lệnh, bọn họ trực tiếp bị Gia Cát Thần nỏ công kích lại càng nhiều, hơn nữa còn trên phạm vi lớn. Phía trong đại quân của Thiên Đấu Đế Quốc, Hoàng đế Tuyết Băng hai tay nắm chặt, hắn chờ đợi giờ phút này đã lâu lắm rồi. Là người thống trị cao nhất của Thiên Đấu Đế Quốc, hắn đương nhiên hiểu được tác dụng của Gia Cát Thần nỏ đối với trận chiến này có ý nghĩa quan trọng như thế nào. Những nơi đám mây đen hình thành do hàng vạn mũi tên từ Gia Cát Thần nỏ bắn ra đi qua, đám quân sư của Thành Long quân đoàn giống như là tự sát, đua nhau ngã xuống. Đó là gần 20 vạn mũi tên có thể xuyên thấu lực phòng ngự của 4 hồn hoàn A. Đám quân sư ở chính diện Thành Long quân đoàn mặc dù đa số đều là cường công hệ quân sư, nhưng phải ngăn cản công kích dày đặc như vậy của Gia Cát Thần nỏ vẫn là một việc cực kỳ kinh khủng. Suốt 2 tháng, một màn mưa máu chói mắt từ trên người hơn 1000 hồn sư tuôn ra. Sau đó, bọn họ lần lượt ngã xuống trong tiếng kêu thảm tê tâm liệt phế. Cùng với sự tổn thất của mẫn công hệ hồn sư hai bên cánh, chỉ là một lần cùng bắn, số lượng hồn sư của cả Thành Long quân đoàn đã giảm xuống 1/6. Bỉ Đông và Đường Tam vẫn đang chiến đấu kịch liệt, trong khi chiến đấu lúc trước bởi vì Đường Tam trước sau trong chớp mắt lấy mạng hai gã có thực lực mạnh. Hơn nữa, bị Bỉ Đông phóng thích hồn kỹ quá nhanh, đột nhiên đánh lén. Đường Tam cũng không có thời gian để sử dụng Hải Thần Tam xoa kích, bị nàng ép cho chống đỡ rất chật vật. Lúc này, rốt cuộc có thể thở được một hơi, Hoàng Kim Tam xoa kích đảo qua một vòng trước người, dựa vào thế phòng ngự của Vô Định Phong Ba, tạo nên một vòng kim sắc trước người, hóa giải khớp huyết ma chu đâm tới của Bỉ Đông. Dưới sự tức giận, Bỉ Đông cấp tốc đuổi theo Đường Tam, nàng đã cực kỳ hận Đường Tam, mặc dù Thành Long quân đoàn xảy ra chuyện lớn, nhưng lúc này nàng càng nóng lòng muốn giải quyết Đường Tam. Lưu lại thanh niên có thực lực cường đại này còn không biết là sẽ tạo cho mình bao nhiêu sự phiền toái. Trong tiếng nổ ầm ầm, trên mặt Đường Tam phát ra một đạo thần quang mãnh liệt, đã có thể sử dụng bản thể Hải Thần Tam xoa kích, hàng ngăn chặn Bỉ Đông không còn khó khăn như lúc trước. Hải Thần Tam xoa kích tạo nên từng vòng quầng sáng kim sắc bay về phía Bỉ Đông, bao trùm lên người của nàng. Trên khóe miệng Đường Tam thoáng hiện một nụ cười mỉm, từng vòng quầng sáng kim sắc đang bay về phía Bỉ Đông, đột nhiên tản ra hai bên, chia ra bao phủ vị phong hào đấu la đang là đối thủ của Tiểu Vũ, cùng với thú hồn đấu la Thư Huyết đang đối mặt với độc cô bác bên kia. Hai cái gà màu xanh ngọc bích thật lớn trong chớp mắt khép lại cùng một chỗ, một đạo quang nhiệt kinh thiên màu xanh biếc chém thẳng về phía của Đường Tam. Lực áp bách thật lớn khiến cho tâm phế Đường Tam dường như muốn nổ mạnh, cho dù là đem Hải Thần Tam xoa kích hoành đến trước ngực cũng không có cách làm suy yếu lại cảm giác này. Tam xoa kích liên tiếp huyễn hóa ra mấy cái quầng sáng kim sắc đều bị cự nhậm màu xanh ngọc bích chém thành hai nửa, có thể hơi ngăn cản tốc độ đi tới của nó. Gặp phải nguy hiểm như thế, mặc dù Đường Tam có được vô số kỹ năng, lúc này cũng cảm thấy vô lực trước lực lượng tuyệt đối. Quang mang lóe ra, trong chớp mắt, kim quang trên Hải Thần Tam xoa kích đã bốc lên đến cực hạn. Hải Thần chi quang khủng hậu từ mi tâm Đường Tam phóng thích ra, tự như đại dương mênh mông. Giờ khắc này, hắn đem tất cả năng lượng của bản thân toàn bộ dốc vào thần khí trong tay. Đường Tam đương nhiên hiểu được Bỉ Đông muốn làm cái gì. Nàng muốn bằng vào kỹ năng bất tử chi thân mạnh mẽ, ngay tiếp chiêu, nhất cứ bất phản trong Hoàng Kim Thập Tam kích của mình, mà công kích của nàng cũng đồng sẽ đánh lên trên thân thể mình. Lần trước, sau khi bị thương nặng dưới một kích này, Bỉ Đông liền cẩn thận nghiên cứu qua kinh khủng thần kỹ đã khiến nàng rơi vào tình trạng cửu tử nhất sinh. Nàng không có nắm chắc dựa vào hồn kỹ có thể hoàn toàn ngăn cản, cho nên mới nghĩ ra biện pháp này. Liều mạng bị thương lần nữa, cũng muốn đem Đường Tam hoàn toàn hủy diệt. Một cách này của Bỉ Đông chính là một trong những hồn kỹ cường đại nhất của nàng, cũng là một trong những kỹ năng cường đại nhất của Võ Hồn Vệ Hồn Chu Hoàng, không gian tê liệt chi tâm nguyên trảm. Lúc này, Đường Tam thật sự không còn đường lui. Ở phía xa, mắt thấy hắn gặp nguy hiểm, tất cả mọi người muốn cứu trợ đều bị đối thủ chế trụ không còn cách nào. Đường Tam sau khi xuất ra chiêu nhất cứ bắt phản trong Hoàng Kim Thập Tam kích đã không còn dư lực. Dưới sự tập trung của đối thủ đẳng cấp như Bỉ Đông, hắn cũng không thể né tránh. Đối phó với công kích cường hãn như thế, hiện tại hắn có thể làm cũng chỉ là chờ đợi. Đến đây thì cũng hết tập 227 Đấu La Đại Lục. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.